Thấy chưa? Được rồi, nghe đây này. Rồi, bước tiếp theo là ấn thêm. Ấn thêm. Từ thêm đâu? Rồi, chờ đây. Lần sau nha anh Thành nhá, lần sau anh ví dụ chẳng hạn như cái folder kia, anh ví dụ như folder Pony ấy, anh chia ra cứ 100 video một folder, 100 một video một folder, anh hiểu không? Thì sau này ấy, thì anh sẽ không còn bị nó đưa hết cả 160 nữa, nó chỉ đưa đúng 100 thôi, thì mình tải lên đủ 100 mà nó dừng, anh hiểu không? Rồi, ok. Xong bước tiếp theo là bước chọn cái video anh muốn tải lên là bao nhiêu lần, hai cái thôi nhá, thôi 5 cái đi, 5 cái đi, thì tức là 5 cửa sổ nó mở lên đồng thời, hiểu chưa? Còn không nữa thì được rồi, thì cứ cho là vậy đi. Rồi bước tiếp theo anh muốn đặt giờ đúng không? Ừ, thế thì anh vào phần chỉnh sửa. Không, chỉnh sửa, em đã bảo anh cái chữ chỉnh sửa thì anh cứ vào đúng cái chữ chỉnh sửa cho em. Ấn lại đi. Anh ấn kiểu gì mà nó chẳng ra chữ chỉnh sửa gì cả, nó chẳng ra giờ lịch gì cả. Đấy, khổ lắm. Anh đừng giữ chuột của em nữa. Nó lại ra cái quái gì này. Ấn nó phải vào đúng cái vị trí này này thì nó mới ra, được chưa?